Củ hành tây này chín ăn mới tốt. Ăn hành tây sống không có tốt cho sức khỏe nha các bạn. Đó. Rất là thơm ngon. Đó. Mình chờ củ hành tây này chín nữa là mình sẽ thưởng thức. Chào các bạn, hôm nay mình nấu nồi cà ri gà siêu to khổng lồ để ăn mừng Tết Trung thu nha các bạn. Đây, mình đã chuẩn bị mọi thứ. Gồm có những nguyên liệu như sau. Đây là mình chuẩn bị khoai lang và củ môn, ớt sa tế. Còn đây là mình chuẩn bị đây, 2 con gà to nha các bạn. Và đây là ớt sa tế và hột cà ri, sả, tỏi mình phi ra nha các bạn. Đây mình chuẩn bị là tỏi phi. Và mình chuẩn bị hũ sa tế riêng. Và đây là hộp sữa bò, mình cũng đã chuẩn bị sẵn. Còn đây là củ hành và ớt. Đó. Còn đây là dừa khô mình đã nạo ra và mình đã vắt nước cốt ra từ đây. Đây là nước cốt đầu tiên mình đã vắt ra nước cốt, rất là ngon đậm đặc. Còn đây là nồi nước cốt thứ hai là mình chuẩn bị là nước cốt giảo đây. Còn đây là mình cũng chuẩn bị sẵn là rau sống. Nguyên liệu gồm có đủ thứ. Bây giờ mình bắt đầu đi nhóm lửa và nấu nha các bạn. Giờ mình bắt đầu chặt gà nha. Con gà này mập ngon quá, tươi ngon. Cái đó vậy đó. Đây là củ lan củ môn. Mình xào lên nhìn tươi ngon lắm nha các bạn. Mình trộn cho thật đều nè. Xào nhìn rất là hấp dẫn nha các bạn.
Rồi bây giờ mình ốp thịt gà nha. Đây là tỏi phi. Tỏi phi rất thơm ngon. Mình ốp chung với thịt gà. Đó, rồi xong. Rồi còn này là sa tế. Mình ốp chung luôn. Mình ốp đầy đủ gia vị vô. Xong rồi. Mình ốp, đây là hột màu cà ri mình đã phi ra xong. Còn xả, tỏi, ớt, hột cà ri. Đây là đường nha các bạn. Rồi. Đây là hộp sữa bò mình đã chuẩn bị sẵn và mình ướp. Hết luôn. Đây là nước cốt dừa nguyên chất đó. Rồi bây giờ mình trộn đều lên nè. Nhìn rất là hấp dẫn, rất là ngon. Rồi giờ mình trộn đều lên cho gà thấm nha các bạn. Nhìn rất là hấp dẫn, rất là ngon nha. Đó. Giờ mình đập củ hành tím mình bỏ vào nha. Giờ mình đập củ hành tím mình bỏ vào ướp nha các bạn. Cho rất thơm và ngon. Rồi bây giờ mình đổ gà vô nha.
thơm quá, mình xào lên nghe thơm quá. Đây, xào lên nghe thơm. Đây là nồi cà ri siêu to khổng lồ của mình đây. Giờ mình cho nước cốt dừa vô nồi cà ri nha. Đây là nước dừa, là nước dảo. Nước thứ hai của dừa mình vắt ra nha các bạn. Bây giờ mình trộn lên cho chút xíu nó sôi, nó thấm vô mềm gà, mình sẽ đổ khoai lang vô sau. Gà mềm rồi, bây giờ mình bắt đầu đổ củ môn vô nha các bạn. Củ môn và củ lan nè. Và mình chờ củ lan và củ môn mềm nữa là mình thưởng thức nha các bạn.
thơm ngon quá, hấp dẫn quá. Rồi, cà ri đã chín rồi nha các bạn. Giờ mình sẽ đổ dĩa củ hành tây này vô. Và mình đổ dĩa củ hành tây này vô, mình sẽ trộn lên chút xíu chờ cho củ hành tây này nó chín nha các bạn. Củ hành tây này chín ăn mới tốt. Ăn hành tây sống không có tốt cho sức khỏe nha các bạn. Đó. Rất là thơm ngon. Đó. Mình chờ củ hành tây này chín nữa là mình sẽ thưởng thức. Bắt đầu thưởng thức nha các bạn. Bún cà ri nha, thịt gà. Nấu nhai chừng 10 ngon á. Ngon, Nhi nấu ngon. Mấy Nhi nấu nè. Thử tay nghề nó mà cao quá. Ngon quá. Nó không chịu nói gì. Trời ơi. Nhìn hấp dẫn quá nghe. Rồi là các bạn ăn không bỏ củ thịt vô. Đói quá rồi, chờ nấu xong rồi đói luôn rồi nè. Nấu gì xong rồi đây ngon quá rồi Nhi nấu Lên ngon ba quá. không điện không? Ảnh đi ăn kệ Ừ. em. Món này ăn 10 Đây là gia đình của mình đây. Gia đình mình ăn Tết Trung Thu. Rồi nói đi, nhóm nó quay kìa. Tự nhiên. Hả? Cái này là gia đình của mình nè, Nhi Đây là nấu gia nè. đình của mình nè. Có bún dòng mì Ngon vô. quá. Ngon Dạ, quá. rồi, đúng rồi. Ngon. Đi với bà nội. Ăn mùi cà ri là nghe Trời. Ăn mình cười. Mùi cà ri ngon quá. Với Nhi Mốt nấu. có kêu nấu, kêu mì qua nấu cho Nhi. Nhi. Đợi ăn đi. Ngon quá. Đang đói bụng nữa. Ngon quá xinh rồi. Yeah. Nó đừng quay. Chị kia chị sợ quay trúng chị tướng. Ê, con đừng quay nước. Nè. Củ môn này ngon thiệt chứ. Bùi ngon quá. Củ môn này bùi ngon quá. Mình Củ phải môn với xào. khoai lang nữa. Bùi ăn rất ngon. Rồi. Ngon quá. Ăn chút con bút không để rồi. Chịu con chồng. Nước béo ngon. Nước béo. Còn mày không có ăn mày ôm đó. Để hôm kia con rác ra. Ăn trúng cái củ môn này béo không? Cũng môn phải xào vậy á. Nó chín rồi thả vô nó ngon, nó không bị rã. Đúng rồi. Cắn phần thịt gà cho ngon không? Còn mấy em nào? Con để xe xuống đi con ăn. Không ăn đâu. Mì. Đừng quét nước. Trời ơi. Răng còn không có, anh kêu gặm cục thịt gà ngon quá. Gà của bà Mười thưởng thức ngon thiệt. Nè, nè ngai gà nè. Mặt rồi đúng không? Con Tấn chưa đâu có về thôi. Dạ không. Chiều hả? Dạ. Một lần chật có buổi nay chật gì? Thứ bảy mình mai thứ bảy rồi mai chủ nhật rồi. Bữa nay còn đi hả?
Cô phối gà để cho má ăn vậy. Đồ bỏ xương à? Cây nhà lá giường. Không, bỏ xương rồi. Đến rồi giờ. Chị ra ngồi với bé Mai. Anh hai không quay trúng con đâu. Biết rồi. Thôi đi coi. À, không có, ta quay ta lên truyền hình chú ơi. Ta lên mạng cái bộ. Con áo đỏ nổ quá không cho quay nè. Nổi quá không cho quay. Nó chói luôn không cho quay là. Cho bằng ảnh người ta có màu đỏ đỏ rồi coi. Gì đưa mấy bà già không? Mắt vui. Quay cô Thu nè, cô Thu nói là cô Thu. Cô Thu ăn sao cô Thu? Nghe chị nấu là nghe sao? Con béo, con béo. Vừa miệng. Lâu lâu về quê ăn vui. Cô gì vậy, cô gì vậy? Làm rất rẻ. Ghê quá, coi ghê quá, coi coi Ăn ngon làm gì coi. Tao quay phim em nhắc ma. Ai kêu mày vậy? Má. Ra con vô cái biến ra không? Kêu bé Yến ra ăn. Con gì Mấy đứa này chắc chờ đúc. Ăn em. Cái trường Cô Lan nói siêu múc ăn không múc. Đúc nó mới ăn. Cho anh không ăn nữa. Ăn thêm mấy người. Ngon quá các bạn ơi. Lấy cái nồi. Cục thịt gà. Lấy nồi nào? Nồi này mà đẩy được. Thơm mùi cà ri quá ngon. Lâu lắm rồi mình mới ăn lại món này. Cà ri gà quá ngon luôn. Đây là củ môn. Củ môn rất là bùi ngon. Còn đây là củ hành tây đã chín nè. Ngon quá. Yeah. Rồi bây giờ mình kết thúc clip này tại đây nha các bạn. Nếu các bạn xem thấy hay thì đăng ký kênh và like, chia sẻ, ủng hộ mình nhé. Chào tạm biệt các bạn.